Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Sau khi tìm hiểu về nước Pháp với trường phái âm nhạc ấn tượng đầy mộng mơ, hôm nay mình sẽ tiếp tục đi theo dòng chảy lịch sử đến đầu thế kỷ 20 và đến với một đất nước đóng vai trò vô cùng quan trọng trên bản đồ chính trị thế giới, đó là nước Nga. Hôm nay mình sẽ nói về cái thời mà nước Nga được người ta gọi bằng tên Liên bang Xô Viết, gọi tắt là Liên Xô. Năm 1917, cách mạng tháng 10 nổ ra, nước Nga được đổi tên thành Liên Xô và từ đó mở ra một thời kỳ mới với nhiều biến động cả về chính trị và nghệ thuật. Ba nhà soạn nhạc Xô Viết nổi tiếng nhất trong thời kỳ này là Dmitri Shostakovich, Sergei Prokofiev và Aram Khachaturian. Với thời lượng hạn chế hôm nay thì mình sẽ tìm hiểu về Shostakovich trước, qua đó cũng sẽ hiểu thêm về sự khắc nghiệt của chiến tranh và hành trình của âm nhạc để vượt lên mọi sự đàn áp và định kiến chính trị. Giờ mình bắt đầu nha. Dmitri Shostakovich sinh ra trong một gia đình trung lưu. Ba ông là một nhà hóa học, còn mẹ là một nghệ sĩ piano. Được mẹ dạy piano lần đầu vào năm 9 tuổi, Shostakovich đã sớm bộc lộ khả năng thiên tài của mình. Ông có khả năng ghi nhớ những bản nhạc mẹ đàn chỉ sau một lần nghe. Và ông được nhận vào nhạc viện khi chỉ mới 13 tuổi, rồi tốt nghiệp năm 19 tuổi với bài tốt nghiệp là bản Symphony số 1. Suốt quá trình đi học và cả sáng tác sau này, Shostakovich luôn muốn phát triển phong cách cá nhân của riêng mình thay vì đi theo những gò bó. Chính tính cách này của ông đã khiến cho sự nghiệp của ông luôn bấp bênh. Vị lãnh đạo của Liên Xô lúc này là một người tên là Joseph Stalin. Thì sau khi nắm quyền, Stalin thi hành chính sách kiểm soát nghệ thuật, tức là tất cả các thể loại âm nhạc đều phải chịu sự kiểm duyệt gắt gao của chính quyền Xô Viết. Âm nhạc phải mang tính đại chúng, không được mang dấu ấn cá nhân và không được sáng tác nhạc có ảnh hưởng từ những quốc gia phương Tây. Và do đó, Shostakovich luôn có một mối quan hệ phức tạp với chính phủ. Thường thì ông sẽ hứa sáng tác một tác phẩm mà chế độ muốn, nhưng sau cùng ông lại viết một cái gì đó hoàn toàn khác. Thế nên, mặc dù rất tài năng, nhưng sự nghiệp của ông vẫn có những thăng trầm, có những ngày vinh quang, cũng có những lúc thất thế, nhục nhã. Sau lần bị chỉ trích đầu tiên trên báo chí, tác phẩm của ông bị buộc phải thu hồi và ông phải chuyển sang sáng tác nhạc phim, một thể loại an toàn hơn. Ông sáng tác rất nhiều bản nhạc phim hay nha Nị. Điển hình là bản sau đây, nhạc phim của bộ phim Ruồi Trâu. Ruồi Trâu là biệt danh của nhân vật chính trong phim. Phim này là hành trình của anh chàng này từ một thanh niên hiền lành đến một ruồi trâu sắc sảo và dũng cảm. Có những khúc bi tráng như vậy nè Nị, nghe thử nha.
Hay ha Nị. Và dĩ nhiên trong phim cũng có những khúc tình cảm tha thiết như vậy. Nghe tình cảm à Nị ha. Thì lệnh cấm đoán đối với Shostakovich được gỡ bỏ sau đó do chính phủ lúc đó cần những tác phẩm âm nhạc để khích lệ tinh thần nhân dân trong chiến tranh thế giới thứ hai, đồng thời gây tiếng vang trên toàn thế giới. Và Shostakovich là một lựa chọn hoàn hảo cho vai trò đó. Để cô nói sơ qua chỗ này cho Nị hiểu nha. Chiến tranh thế giới thứ hai là cuộc chiến giữa hai phe phát xít và phe đồng minh. Thì Liên Xô thuộc phe đồng minh, còn Đức Quốc xã thuộc phe phát xít. Để bảo toàn mạng sống cho mình và gia đình, Shostakovich đã cho ra đời hai bản giao hưởng số 5 và số 7 theo yêu cầu của chính quyền. Bản giao hưởng số 7 mang tên Leningrad được cho là sáng tác trong lúc thành phố Leningrad của Liên Xô đang bị vây hãm bởi quân phát xít Đức. Thì sau cùng quân Đức thua trận và bản giao hưởng này sau đó đã nhận được sự hưởng ứng nhiệt liệt trên khắp thế giới. Giờ mình nghe thử một khúc trong bản giao hưởng này nha. Khúc này là Shostakovich mô phỏng lại tiếng dậy đinh của quân Đức khi tiến vào thành phố. Rồi, Nị nghe ra tiếng dậy đinh không Nị? Thì theo lời một người bạn của ông thì Shostakovich lúc đầu viết khúc này dành cho Stalin, nhưng sau đó chuyển sang thành bản nhạc chống Hitler và được chính quyền ca ngợi nhiệt liệt. Thì sau khi chiến tranh thế giới thứ hai kết thúc, Shostakovich lại một lần nữa hứng chịu sự chỉ trích từ chính quyền vì phong cách âm nhạc độc đáo của mình. Toàn bộ tác phẩm của ông lại bị cấm trình diễn, bị miễn nhiệm tại nhạc viện nơi ông công tác. Bản thân ông phải sống trong lo sợ tới mức phải ngủ ngoài đường vì sợ một ngày nào đó mình sẽ bị bắt và liên lụy đến gia đình. Nhưng số phận lại một lần nữa mỉm cười với ông. Vào năm 1949,
Liên Xô lúc đó cần cử một đại diện tham dự Đại hội về văn hóa, khoa học và hòa bình thế giới diễn ra tại New York, và Shostakovich đã được chọn, và những lệnh cấm cũng được nới lỏng với ông. Thì năm 1953, Stalin qua đời. Sau đó 3 năm, một tuyệt tác in đậm dấu ấn tình cảm của Shostakovich đã ra đời. Đó là bản Vals số 2. Bản đó nổi tiếng đến tận bây giờ. Bản nhạc như là một tiếng thở phào nhẹ nhõm của ông sau những năm tháng khắc nghiệt. Một màu sắc tươi mới trái ngược hoàn toàn với tông màu xám xịt trong âm nhạc của ông trước đây. Đây mới là phong cách thật sự của ông. Thì sau cùng ông cũng đã có thể biểu lộ cảm xúc của mình qua âm nhạc. Giờ để kết thúc, cô mời Nị nghe thử bản nhạc xuất sắc này của ông nha. Như cô vẫn nói với Nị ai cũng có quyền nghe và cảm thụ âm nhạc. Âm nhạc vượt lên trên tất cả những thù hận hay định kiến. Sức mạnh của âm nhạc có thể giúp mình gia tăng niềm vui, và đồng thời cũng giúp mình vượt qua những thời khắc tăm tối nhất của đời người. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị.